Ok. Hello. Okay. Hello mọi người. Hôm nay thì là gần Giáng sinh, gần Christmas rồi, cho nên là cô sẽ hát The Last Christmas và sẽ xem là trong bài hát này thì nó có Phát đừng coi livestream này Phát ơi. Livestream này cũng giống như hồi nãy thôi à. Cô sẽ tập hát bài Last Christmas. Cẩm Tiên. Okay, good luck to you. I keep my fingers crossed for you. It's like so when somebody maybe have an important exam or an important performance, you can say I keep my fingers crossed for you. Hello, Nam Phùng, Huy. Yeah, Last Christmas I gave you my heart. Cô sẽ hát bài này. Sau đó cô sẽ xem bài hát này là mọi người đã biết hết nghĩa chưa, và mình sẽ dịch và mình sẽ học từ vựng trong bài hát này. Ok. Chờ một xíu nữa, mọi người coi đông một xíu nữa thì cô sẽ hát thử. Hello Minh Nguyên. Ok, vì cô sẽ hát thử bên này nha. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Okay, so that's the song. All I want for Christmas is you. Bài này cô không biết hát. Okay. Hello Thông.